Không cần đường, không cần mè, không cần ủ nghỉ bột mà còn có thể tạo ra những chiếc bánh chuối chuẩn kinh doanh như thế này. Có rất là nhiều anh chị hỏi Tài là bột bánh bên Tài có cần thêm nguyên liệu hay không, và làm bánh thì hướng dẫn có mất phí hay không. Thì thật ra nguyên liệu bên Tài đã được pha trộn tất cả từ 9 loại nguyên liệu khác nhau, giúp bánh giòn xốp, thơm dịu và phồng tròn. Hướng dẫn Tài sẽ không hướng dẫn thu phí gì hết, vì Tài đã có tiền lời của bột bánh rồi. Trách nhiệm của Tài là hướng dẫn anh chị làm bánh đẹp và ngon nhất. Tài tin cái bột bánh bên Tài sẽ không làm anh chị thất vọng. Nếu mà tập làm anh chị có dùng thử ít khoảng 2 kg là đã làm quen tay, bánh ngon và đẹp trước, thì anh chị mới nên lấy nhiều. Và nếu cần hỗ trợ gì anh chị cứ nhắn Tài nhé.